Tháng 11 đã đến và như mọi năm, đây luôn là tháng sale nhiều nhất trong năm luôn. Và trên tay của tôi đang là 4 mẫu điện thoại Xiaomi đang có mức giá giảm rất tốt. Và đây đều là những cái mẫu điện thoại Xiaomi mà cá nhân tôi đánh giá là đáng mua nhất trong năm 2025 này, trải dài ở nhiều phân khúc mức giá khác nhau luôn. Và cụ thể 4 mẫu điện thoại mà tôi đang muốn giới thiệu cho các bạn trong video ngày hôm nay là những mẫu điện thoại gì thì mời các bạn bấm like, share và subscribe channel của Cellphone để chúng ta cùng nhau bắt đầu vào video luôn cho đỡ mất thời gian nhá. Sản phẩm đầu tiên mà tôi muốn giới thiệu với các bạn đấy chính là Xiaomi Redmi 15C. Con máy này ở thời điểm hiện tại thì cái mức giá của nó cực kỳ tốt luôn, vừa mới được ra mắt trong năm 2025 nhưng giá của Redmi 15C chỉ loanh quanh tầm khoảng là hơn 3 triệu mà thôi. Và tất nhiên là cái mức giá mà tôi đưa cho các bạn là mức giá chưa trừ nếu như mà các bạn là member này hoặc là các bạn học sinh viên thì cái mức giá nó còn hợp lý hơn nữa. Chi tiết giá bán của cả Redmi 15C lẫn cả 3 chiếc máy Xiaomi còn lại thì các bạn hoàn toàn có thể kiểm tra kỹ hơn ở cái đường link mà tôi để dưới mô tả của video này nhá. Rồi, với Redmi 15C ấy, thì ở trong tầm giá này nó sẽ có hai cái điểm mà cá nhân tôi đánh giá rất là cao. Đầu tiên là chúng ta sẽ có màn hình rất lớn. Màn hình của Redmi 15C sẽ có kích thước đến tận là 6,9 inch, ngang ngửa so với cả iPhone 17 Pro Max luôn. Và nhờ đó thì chúng ta sẽ có một cái không gian hiển thị rất là rộng lớn. Đây sẽ là điểm cộng đối với những anh em nào mà chạy Grab ở bên ngoài này, hoặc là các bạn mua làm quà cho phụ huynh ấy, thì với một cái không gian hiển thị 6,9 inch thì chúng ta có thể dễ dàng nhìn những cái nội dung hiển thị ở trên màn hình con máy này hơn. Nó rộng cũng như là nó đã mắt hơn rất là nhiều so với cả những chiếc điện thoại khác. Bên cạnh đó thì màn hình của con máy này tất nhiên là chúng ta vẫn sẽ có đầy đủ tần số quét là 120 Hz. Nhờ đó thì những cái thao tác khi mà các bạn vuốt chạm hoặc là khi mà các bạn mua cho phụ huynh có đọc báo ấy thì nó cũng mượt mà hơn rất là nhiều. Bên cạnh chúng ta có một cái màn hình với kích thước lớn thì Redmi 15C có một cái thiết kế cá nhân tôi đánh giá cũng khá là đẹp nha. Nếu như mà chúng ta so với cả Redmi 14C năm ngoái thì Redmi 15C năm nay cũng đã tiết chế hơn rất là nhiều. Cái thiết kế của nó đằng sau này chúng ta sẽ có một cái tên thương hiệu được viết giống như là chữ ký vậy. Và nên đây cũng là một trong số những cái điểm nhấn trong thiết kế mà ít những cái mẫu điện thoại khác trong cùng với không mức giá có thể làm được giống như là Redmi 15C. Và tất nhiên là chúng ta cũng sẽ có nhiều màu sắc để cho các bạn hoàn toàn có thể thoải mái lựa chọn. Ví dụ như là cái phiên bản mà tôi đang cầm ở đây là phiên bản màu hồng cam, nhìn trông nó khá là nổi cũng như là bắt mắt. Ưu điểm số 2 ở trên Redmi 15C đấy chính là chúng ta sẽ có một cái dung lượng pin cực kỳ trâu. Trang bị bên trong con máy này chúng ta sẽ có viên pin đến tận là 6000 mAh. Điều này đồng nghĩa với việc là anh em hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng thoải mái trong thời gian cả một ngày dài thì mới cần phải sạc pin. Nhiều khi các bạn phải sử dụng đến ngày thứ hai thì mới cần phải sạc pin. Nếu như nhu cầu của các bạn chỉ đơn giản là đọc báo này, xem tin tức này kia hoặc là lướt mạng xã hội ấy, thì con máy này có thể dùng thoải mái trong thời gian là 2 ngày mới cần phải sạc pin một lần luôn. Và đi kèm với đó thì chúng ta cũng sẽ có công suất sạc nhanh là 33W luôn. Đây cũng không phải là một công suất quá cao nhưng mà xét ở trong phân khúc mức giá này thì công suất này cũng khá là đủ. Và khi mà các bạn sạc pin ấy thì nó cũng sẽ mất đâu tầm khoảng là từ 1,5 tiếng là đã có thể đầy pin trong con máy này và các bạn hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng trong thời gian tiếp theo rồi. Một vài những cái yếu tố khác ở trên Redmi 15C cũng khá là đáng chú ý, ví dụ như là trang bị bên trong chúng ta sẽ có con chip Helio G81 Ultra. Đây không phải là một con chip gì đấy nó quá khỏe hay là nó quá quốc dân giống như là G99, nhưng về mặt cơ bản với những cái tác vụ sử dụng bình thường như kiểu là mạng xã hội này, lướt web, đọc báo thì nó vẫn có thể đáp ứng được nha. Thậm chí là nếu như mà các bạn có nhu cầu giải trí chơi game nhẹ nhàng, ví dụ như là Liên Quân Mobile thì Redmi 15C vẫn có thể đáp ứng được nhu cầu đó của các bạn. Chỉ khi nào mà các bạn muốn chơi những tựa game quá nặng, ví dụ như là PUBG hay là Genshin thì có lẽ là con máy này nó sẽ không phù hợp. Nhưng mà nói đi thì cũng cần phải nói lại, mức giá của Redmi 15C là một mức giá quá rẻ rồi. Bên cạnh đó thì vì đây là một con máy có mức giá rẻ vậy nên là camera của nó sẽ không phải là một cái ưu điểm quá lớn đâu. Cá nhân tôi đánh giá thì camera trên con máy này nó sẽ chỉ phù hợp cho anh em nào có nhu cầu chụp hình kiểu dạng như là chống cháy, và đặc biệt là các bạn chỉ chụp tốt nhất ở trong điều kiện đầy đủ sáng mà thôi. Bên cạnh đó thì Redmi 15C còn hỗ trợ một vài những cái điểm cộng khác, ví dụ như là chúng ta sẽ có jack cắm tai nghe 3.5 này, chúng ta sẽ được mở rộng thêm bộ nhớ thông qua khe cắm thẻ nhớ microSD nữa. Đây đều là những cái điều mà những cái dòng điện thoại ở phân khúc cao hơn đã bị loại bỏ, thì với Redmi 15C thì chúng ta vẫn sẽ được giữ lại những cái điểm cộng này. Nhờ đó thì khi mà các bạn có nhu cầu mua cho phụ huynh này hoặc là các bạn học sinh sinh viên ấy thì Redmi 15C thì cá nhân tôi đánh giá đây là một mức giá đúng chuẩn là học sinh sinh viên, ngon bổ rẻ luôn. Trong trường hợp các bạn có một cái tài chính tốt hơn và các bạn muốn tìm cho mình một con máy mà nó xứng đáng đến từng đồng ấy thì ở thời điểm hiện tại tôi khuyên các bạn nên mua con máy này, đây chính là Poco X7 Pro. Bây giờ nhá, nếu như mà các bạn mua thì giá của Poco X7 Pro cũng đã tốt hơn rất là nhiều rồi, chỉ loanh quanh tầm khoảng là chưa đến 9 triệu, hơn 9 triệu gì đấy. Và ở trong cái tầm giá 9 triệu này thì Poco X7 Pro nó là một con điện thoại được xem là vua cấu hình luôn. Hiệu năng của con máy này sẽ là một cái điểm cộng rất lớn và đặc biệt là phù hợp với những anh em nào mà thường xuyên cày game.
Trang bị bên trong con máy này nhá, chúng ta sẽ có con chip đấy chính là Dimensity 8400 Ultra. Không phải là một con chip quá mới, nhưng con chip này cũng không phải là một con chip yếu một tí nào. Bằng chứng khi mà tôi chấm điểm qua phần mềm AnTuTu thì nó có thể đạt dễ dàng con số khoảng hơn 1,5 triệu điểm. Và với điểm số này thì cá nhân tôi cũng đã chơi rất nhiều những cái tựa game khác nhau trên con máy này. Ví dụ như là với Genshin Impact thì các bạn vẫn có thể bật được cái mức đồ họa cao 60 FPS, con máy này chơi mượt mà luôn. Hay là với những cái tựa game vừa mới được ra mắt, ví dụ như là Delta Force thì các bạn cũng có thể chơi được ở mức là 120 FPS với mức đồ họa là tiêu chuẩn. Nhờ đó thì anh em vừa có một cái đồ họa khá là đẹp mà cũng có một cái FPS cao để các bạn hoàn toàn có thể yên tâm chơi tựa game này cùng với cả bạn bè. Nói chung là đa số tất cả những cái tựa game các bạn có thể tải được ở trên CS Play thì các bạn hoàn toàn có thể yên tâm chơi ở trên con Poco X7 Pro này từ mức mượt trở lên thôi các bạn ạ. Yên tâm đi, con máy này nó hiệu năng nó khỏe dã man luôn. Bên cạnh đó, mặc dù Poco X7 Pro là một con máy nó thiên về mặt hiệu năng, tuy nhiên những cái mặt khác của con máy này cũng không hề kém cạnh so với cả những chiếc máy còn lại mà tôi sẽ nói trong video ngày hôm nay đâu. Ví dụ như là về mặt thiết kế hay là màn hình đi thì Poco X7 Pro gần như là có thể xoái ngô tất cả những con điện thoại khác trong cùng phân khúc mức giá dưới 10 triệu luôn. Chúng ta có thiết kế đẹp này, vuông vức cân đối 5 tính, cả nam cả nữ cầm đều cực kỳ vừa tay. Chúng ta có màn hình với kích thước tiêu chuẩn này, có tần số quét cao, có độ phân giải tốt, có màn hình AMOLED cũng như là có độ sáng thoải mái để cho các bạn có thể yên tâm sử dụng kể cả ở trong nhà hay là ngoài trời. Bên cạnh đó nha thì camera của Poco X7 Pro nó chỉ có một cái nhược điểm duy nhất, đấy chính là nó không trang bị camera tele thôi. Chứ còn về mặt cơ bản khi mà các bạn chụp dù là camera ốc siêu rộng hay là camera 1x thì cái chất lượng ảnh của nó cho ra không hề tệ một tí nào nha. Các bạn hoàn toàn có thể chụp ảnh và sử dụng những cái tấm ảnh này để trong cuộc sống hàng ngày hoặc là đăng lên mạng xã hội hoàn toàn ok. Đó là còn chưa kể Poco X7 Pro vẫn trang bị một cái camera có khả năng chống rung. Nhờ đó thì anh em hoàn toàn có thể yên tâm quay video với độ phân giải cao đến tận là 4K 30 FPS đồng hoàng. Vậy nên là cái khả năng quay video trên con máy này cũng như là khả năng chụp ảnh thì không thua kém gì so với cả những chiếc máy khác trong cùng phân khúc mức giá này, nếu như không muốn nói là nhỉnh hơn. Bên cạnh đó thì Poco X7 Pro cũng trang bị một viên pin trâu dung lượng đến tận là 6000 mAh, tương đương so với cả Redmi 15C luôn. Do đó với dung lượng pin này thì anh em hoàn toàn có thể yên tâm chơi game cả ngày cũng được, sử dụng liên tục trong thời gian dài thì ít cũng phải trụ được khoảng hơn 7 tiếng đồng hồ thì mới có thể hết pin. Ngoài ra thì máy còn trang bị luôn cả sạc nhanh đến là 90W, có tặng kèm cả sạc ở trong hộp. Do đó là tất cả những yếu tố liên quan đến xôi thịt, hiệu năng, cấu hình này kia thì anh em cứ yên tâm mua con máy này đi, đảm bảo là không phí tiền đâu. Sản phẩm số 3 trong video ngày hôm nay mà tôi muốn giới thiệu với các bạn đấy chính là Xiaomi 15T Pro. Con máy này thì vừa mới được ra mắt luôn, nóng hổi luôn các bạn ạ. Và mức giá ở thời điểm hiện tại để cho các bạn có thể sở hữu Xiaomi 15T Pro chỉ loanh quanh tầm khoảng là hơn 19 triệu mà thôi. Tất nhiên là cũng sẽ được giảm giá nếu như mà các bạn là S-Member này, các bạn là S-Student này kia các thứ luôn. Do đó là anh em cứ kiểm tra cái giá cuối ở trong cái đường link tôi để dưới mô tả của video này nhá. Với Xiaomi 15T Pro thì có lẽ đây là một trong số những cái điểm sáng rất lớn của Xiaomi trong năm nay luôn. Bởi vì ở trong tầm giá dưới 20 triệu này chúng ta có một con máy với thiết kế rất là đẹp luôn. Đặc biệt là cá nhân tôi cực kỳ thích cái màu sắc vàng đồng hơi nghiêng về đồng ở trên con máy này nhá. Nhìn nó sang, nó đẹp. Và bên cạnh đó các bạn nhìn vào phần cụm camera ở trên Redmi 15T Pro đi, nó sẽ có một cái hiệu ứng họa tiết được gọi là Diamond Cut. Nhờ đó càng tăng thêm cái sự hấp dẫn cũng như là cái vẻ đẹp ở đằng sau con máy này mỗi khi mà chúng ta cầm ở trên tay. Nói chung là trong tầm giá dưới 20 triệu kể cả khi mà chúng ta so với cả flagship thì Xiaomi 15T Pro vẫn là một trong số những con máy mà cá nhân tôi đánh giá có thiết kế rất là đẹp. Không top 1 thì cũng phải là top 2 các bạn ạ. Còn những yếu tố khác khi mà các bạn bỏ ra số tiền chưa đến 20 triệu thì sao? Thì con máy này nó đáp ứng được đầy đủ hết tất cả mọi thứ luôn. Giống như Poco X7 Pro thì Xiaomi 15T Pro cũng là một con máy rất là xôi thịt và tập trung rất là nhiều những cái phần cứng xịn sò trong phân khúc mức giá này. Ví dụ như về màn hình nha thì chúng ta có màn hình kích thước lớn đến tận là 6,83 inch, tần số quét 144 Hz, độ sáng cao, nói chung là tất cả những cái công nghệ xịn sò nhất trong tầm giá dưới 20 triệu các bạn có thể tìm được ở trên một con điện thoại thì nó sẽ tập trung hết vào con Xiaomi 15T Pro này. Ngoài ra kể cả về mặt hiệu năng đi thì trang bị bên trong con máy này chúng ta cũng có con chip là Dimensity 9400 Plus và con chip này nó rất khỏe, chắc là nó chỉ thua một tí so với cả Dimensity 9500 mà thôi. Chứ còn về mặt cơ bản anh em thích chơi game gì ở trên con máy này cũng được, kể cả đó có là Genshin Impact Max Setting hay là Wuthering Ringway các thứ này kia đi chăng nữa thì con máy này vẫn hoàn toàn có thể gánh tốt trong cái nhu cầu chơi game của các bạn. Bên cạnh đó thì camera cũng là một cái điểm cộng rất lớn ở trên Xiaomi 15T Pro, đặc biệt là năm nay Xiaomi họ cũng đã nâng cấp camera tele 5x trên con máy này. Nhờ đó thì những cái tấm ảnh khi mà các bạn chụp ở khoảng cách xa hơn ấy thì độ chi tiết của nó rất tốt nha, và màu sắc thì vẫn đặc trưng đến từ nhà Leica luôn. Chúng ta sẽ có hai tông màu, đấy chính là Leica rực rỡ này cũng như là Leica chân thực, tùy theo gu thẩm mỹ của mỗi người. Do đó nếu như mà nhu cầu của các bạn là một con máy mà có camera chụp ảnh nó phải chất nhẹ nhẹ thì Xiaomi 15T Pro là sự lựa chọn cực kỳ hợp lý trong tầm giá. Cá nhân tôi thì cũng đã làm một cái video đánh giá chi tiết cả Xiaomi 15 và Xiaomi 15T Pro rồi. Trong video đó thì tôi cũng đã nói rất kỹ liên quan đến camera cũng như là khả năng quay video ở cả hai máy. Anh em hoàn toàn có thể xem lại video đó nhé. Còn trong video này thì tôi sẽ chỉ khen sơ qua thôi để cho các bạn tò mò chơi. Còn về pin cũng như là tốc độ sạc thì trang bị bên trong Xiaomi 15T Pro chúng ta sẽ có viên pin dung lượng là 5500 mAh và công suất sạc
nhanh tối đa của nó sẽ rơi tầm khoảng là 90W. Đây đều là những cái con số mà cá nhân tôi đánh giá là cực kỳ phù hợp so với đại đa số nhu cầu sử dụng của chúng ta rồi. Quan trọng là năm nay Xiaomi 15T Pro cũng sẽ được tặng kèm củ sạc bên trong hộp, chứ không bị cắt giảm giống như là dòng Xiaomi 14T năm ngoái. Đây cũng là một cái điểm cộng giúp cho các bạn có thể yên tâm hơn để sử dụng trong thời gian dài. Sản phẩm cuối cùng mà tôi muốn giới thiệu với các bạn cũng là mẫu điện thoại flagship cao cấp nhất đến từ nhà Xiaomi tới thời điểm hiện tại. Đấy chính là Xiaomi 15. Trong thời gian sắp tới thì có thể là Xiaomi họ sẽ bán phiên bản Xiaomi 17 trên hãng tại thị trường Việt Nam, nhưng cho đến thời điểm đó thì bây giờ Xiaomi 15 vẫn đang là chiếc flagship nhỏ gọn đến từ nhà Xiaomi mà các bạn nên mua. Đặc biệt là trong tầm giá Xiaomi 15 bây giờ giá cũng chỉ lên con tầm khoảng là 19 triệu, tương đương so với cả Xiaomi 15T Pro thôi. Và đánh đổi lại cho con số đó thì rõ ràng chúng ta đang có trên tay một con điện thoại với thiết kế rất đẹp đến từ nhà Xiaomi luôn. Cá nhân tôi khi mà cầm trên tay con Xiaomi 15 này thì cảm giác giống y chang như là cái thời gian đầu khi mà tôi vừa mới trên tay con máy này luôn. Đấy chính là nó có một thiết kế nhỏ gọn, nó sang trọng, nó đẹp, nó quyến rũ và nó cực kỳ sexy. Đặc biệt là cái tông màu đen này, cá nhân tôi rất thích cái tông màu đen này ở trên Xiaomi 15 luôn. Bên cạnh đó về mặt màn hình nha, thì Xiaomi 15 vẫn là một trong số những chiếc máy có màn hình đẹp nhất nhì trong phân khúc mức giá này. Trong đó thì chúng ta cũng sẽ có một cái viền màn hình mỏng nha. Nếu như mà chúng ta so với cả những con điện thoại khác, ví dụ như là Oppo Find X9 này hay là iPhone 17 thì rõ ràng là viền màn hình của Xiaomi 15 cũng không thua kém gì về độ mỏng đâu. Còn tất nhiên là những cái công nghệ mà Xiaomi họ trang bị trong màn hình con máy này thì cũng đều là những cái công nghệ tốt nhất. Mặc dù là ở thời điểm hiện tại có thể chỉ thua một vài những cái thông số liên quan đến độ sáng này kia thôi, nhưng xét về mặt tổng thể, ví dụ như là tấm nền này, tần số quét này hay là về khả năng hiển thị thì Xiaomi 15 vẫn là một trong số những chiếc máy mang đến một cái trải nghiệm hiển thị mà các bạn rất khó có thể chê được ở trên con máy này. Đặc biệt là khi giá của nó bây giờ đã dễ chịu hơn trước rất nhiều. Tương tự như là về phần hiệu năng thì mặc dù đây là một con máy cũng đã ra mắt cách đây tầm khoảng là gần 1 năm rồi, tuy nhiên những gì mà hiệu năng con máy này mang đến cho các bạn thì tôi đảm bảo luôn là cái độ mượt mà của nó anh em hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng được trong thời gian ít nhất là từ 2 cho đến 3 năm nữa. Thì lúc đấy các bạn mới than phiền rằng là giật lag này kia các kiểu. Bởi vì trang bị bên trong con máy này chúng ta vẫn sẽ có một con chip rất là khỏe, đấy chính là Snapdragon 8 Elite. Và với con chip này thì anh em hoàn toàn có thể yên tâm chơi hết tất cả các thể loại game. Với những cái con máy kia chỉ là Dimensity 9400, Dimensity 8400 anh em còn chơi game được, thì Snapdragon 8 Elite anh em hoàn toàn có thể yên tâm về vấn đề này. Đặc biệt hơn nữa là đa số những cái tựa game hiện nay ở trên thị trường ấy thì sẽ tối ưu cho những con chip đến từ nhà Snapdragon nhiều hơn. Do đó việc mà các bạn sở hữu một con Xiaomi 15 với Snapdragon 8 Elite thì rõ ràng là những cái tựa game ví dụ như là Delta Force này, FC Mobile này hay là Genshin Impact thì các bạn sẽ có những cái trải nghiệm chơi game cực kỳ tốt ở trên con máy này. Kể cả là những cái tựa game mới ra mắt trong tương lai thì anh em cũng yên tâm hoàn toàn có thể cân được hết. Tương tự như với camera thì Xiaomi 15 cũng sẽ được trang bị đầy đủ tất cả những cái camera xịn sò. Trong đó thì cả ba ống kính sẽ đều có độ phân giải là 50 megapixel này. Vậy nên là tất cả những cái trải nghiệm liên quan đến hình ảnh này hay là khả năng quay video thì Xiaomi 15 nó vẫn đạt tiêu chuẩn flagship. Và kể cả khi mà chúng ta so với cả con Xiaomi 15T Pro lúc nãy nha, thì thậm chí cái chất ảnh Leica ở trên con Xiaomi 15 nó sẽ cho ra một cái chất ảnh nó nhẹ hơn, nó ít can thiệp bởi AI hơn. Nhờ đó thì hình ảnh khi mà các bạn chụp ra ở trên con máy này nó sẽ ngon hơn rất là nhiều. Cá nhân tôi cũng đã có rất nhiều những cái video để nói về camera của Xiaomi 15 rồi, khi mà so sánh với cả S25, so sánh với cả iPhone 16 hoặc thậm chí là so sánh với cả iPhone 17 thì anh em hoàn toàn có thể xem lại những cái video đó để có một cái góc nhìn khách quan hơn, để có một cái góc nhìn hình dung dễ hơn về camera của Xiaomi 15 nhá. Ngoài ra thì Xiaomi 15 còn có một điểm cộng cho camera nữa, đấy chính là năm nay với khả năng thu âm ấy thì nó đã thu âm tốt hơn rất là nhiều và các bạn hoàn toàn có thể quay video với độ phân giải đến tận là 8K 30 fps ở trên con máy này. Đấy, nói như vậy là anh em đã thấy rằng là mặc dù là một con máy ra mắt cách đây gần 1 năm nhưng những gì liên quan đến camera ở trên con máy này vẫn dư sức đáp ứng được tầm khoảng là 80 cho đến 85% nhu cầu sử dụng của tất cả các bạn rồi, đúng không? Hay yếu tố cuối cùng đấy chính là thời gian sử dụng pin cũng như là tốc độ sạc. Thì nếu như mà chúng ta so với cả những cái flagship vừa mới được ra mắt thì Xiaomi 15 nó sẽ hơi đuối một tí, nhưng với đại đa số nhu cầu sử dụng của các bạn thì tôi nghĩ là những cái thông số này nó cũng không hề thua kém một tí nào đâu. Ví dụ như viên pin trang bị bên trong con máy này sẽ có dung lượng là 5200 mAh cho thời gian sử dụng đối với tầm khoảng là từ 6 tiếng rưỡi cho đến 7 tiếng đồng hồ, và công suất sạc nhanh sẽ là 90W. Đây đều là những cái con số mà cá nhân tôi nghĩ rằng là anh em Mi fan hoàn toàn có thể hài lòng và yên tâm sử dụng được trong cả một ngày với những cái tác vụ cơ bản. Còn anh em chơi game nhiều thì chịu khó mang theo cái sạc dự phòng một tí. Ít ra thì Xiaomi 15 nó còn sạc nhanh hơn so với cả hãng A hay là hãng S ở đấy. Đây cũng là một cái điểm cộng mà anh em Mi fan hoàn toàn có thể tự hào nhá. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về top 4 mẫu điện thoại đến từ nhà Xiaomi đang có mức giá rất tốt trong tháng 11 này. Và tất nhiên là sắp tới khi mà Xiaomi triển khai thêm chương trình Black Friday ấy, thì giá bán của cả 4 con máy này nó sẽ còn hấp dẫn hơn nữa. Vậy nên là anh em cứ đón chờ những cái thông tin liên quan đến Black Friday của Xiaomi nhá. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Trong tầm giá từ 3 triệu, hơn 3 triệu cho đến tầm khoảng là dưới 20 triệu, anh em có lựa chọn một trong 4 mẫu điện thoại Xiaomi mà tôi giới thiệu trong video ngày hôm nay hay không? Hay là các bạn sẽ có những sự lựa chọn nào khác? Thì các bạn đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Và cũng đừng quên để lại một like, một share, một subscribe cho channel của Xiaomi để không bỏ lỡ bất kỳ video nào mà bọn tôi sẽ ra mắt trong tương lai nhé. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.